强榜前10的最后一个名额，以萧炎不看好萧炎之时，萧炎却再次展现底牌。人暗算投降后，仍被实力强劲的王众人情不自禁为萧炎奉上最热，决定在血坛提升实力后，便去找phong尊者。Lúc này, sau khi dùng những giải lụa bao phủ lấy cơ thể Tiêu Viêm, bàn tay Phượng Thanh Nhi liền động, một cỗ lôi điện tựa như một mũi tên xuất hiện. Sau đó, cô ta giương nỏ, mũi tên lôi điện liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Trong khoảnh khắc tia sét đánh vào màn chắn do trọng xích tạo thành, một luồng năng lượng kinh khủng cũng liền tỏa ra xung quanh, khiến nơi đây rung động. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc mọi người tưởng chừng như Tiêu Viêm đã thua cuộc, thì từ trong luồng năng lượng kia, đóa hỏa liêm một màu lại lặng yên xuất hiện. Sau đó, từ trong tay Tiêu Viêm, nó cứ thế chậm rãi bay lên, đẩy lùi lôi điện. Thế vậy, Phượng Thanh Nhi rất nhanh đã gia tăng năng lượng cho đòn công kích kia. Chỉ trong tích tắc, hai cỗ năng lượng đã một lần nữa mạnh mẽ va chạm. Trong khoảnh khắc đó, hỏa diễm không ngừng tản ra xung quanh, kinh khí cứ thế ầm ầm bạo phát, khiến nơi đây như sáng bừng. Sau một hồi, không gian nơi này chợt nứt ra từng mảng lớn. Ngay sau đó, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, luồng ánh sáng giống như con chim khổng lồ đã bị phá nát. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người ở đây kinh ngạc, từng tiếng xì xào bàn tán vang lên. Họ không ngờ Tiêu Viêm cũng mạnh mẽ tới thế. Thấy thế, Phong tôn giả cũng lẩm bẩm nói, lão gia hỏa kia không biết chiêu này, chẳng lẽ Tiêu Viêm từ nơi khác học được? Có lẽ thiên phú của hắn so với Hàn Phong còn cao hơn rất nhiều. Theo ánh mắt của ông nhìn sang, tàn dư của đóa hỏa liên kia đã lao thẳng về phía Phượng Thanh Nhi. Đối diện với nó, Phượng Thanh Nhi thủ ấn bất chợt biến đổi, một chùm ánh sáng cũng liền bao phủ cơ thể cô ta ở bên trong. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, hỏa liên biến mất, màn chắn bên ngoài Phượng Thanh Nhi cũng bị phá nát. Giờ khắc này đây, ngay khi đòn công kích kia tan biến, Phượng Thanh Nhi sắc mặt cũng trở nên khó coi, khí thế của cô ta bất chợt biến đổi, trên người xuất hiện hoa văn kỳ lạ, ánh mắt cũng trở nên sắc bén. Theo ánh mắt nhắm lại, một cỗ năng lượng kinh người kéo theo một tiếng gầm chói tai vang lên, kinh khí mang theo cỗ kình phong mạnh mẽ khuếch tán ra xung quanh, một con yêu hoàng cũng liền hiện ra giữa không trung. Chứng kiến Phượng Thanh Nhi dùng ra bản thể, liếc sang bên cạnh, Phong tôn giả nói, không nghĩ tới tiểu cô nương kia lại là tộc nhân Thiên Yêu Hoàng, khó trách người tự tin như thế. Có thể bước Phượng Thanh Nhi đến đây, tiểu tử kia cũng không phải là hạng tầm thường. Có điều, nếu như nha đầu này xảy ra chuyện gì, chỉ sợ Thiên Yêu Hoàng tộc sẽ không bỏ qua đâu. Ngươi đang dọa ta sao? Có phải hay không, trong lòng ta và ngươi đều hiểu rõ. Việc lấy lớn bắt nạt nhỏ ta sẽ không làm, cuộc tỷ thí này ai thắng vẫn còn chưa biết đâu. Ngươi thật sự cho rằng Tiêu Viêm là đối thủ của Phượng Thanh Nhi sao? Vậy thì xem kết quả cuối cùng đi. Dứt lời, theo ánh mắt của bọn họ nhìn xuống, ở phía dưới, Tiêu Viêm ánh mắt đã thập phần ngưng trọng. Thế nhưng, trong khoảnh khắc đó, bất chợt, 5 giọt máu Thiên Yêu Hoàng để trong nạp giới của Tiêu Viêm lại chút dao động. Rất nhanh, hắn ta đã kịp áp chế nó. Làm xong Tiêu Viêm động thân, một cỗ năng lượng màu xanh huyền bí bạo phát, Thiên Hỏa Tam Huyền biến thi triển. Thấy vậy, Phượng Thanh Nhi liền điều khiển bản thể của mình. Theo bàn tay cô ta khẽ động, từ trên không trung, từng giải lụa màu vàng sậm to khủng bố xuất hiện, trực tiếp lao về phía Tiêu Viêm công kích. Giờ khắc ấy, Tiêu Viêm thân thể khẽ động, anh ấy cũng lập tức phóng người lên, tránh né khỏi những giải lụa đang lao tới người mình. Sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm bất chợt tiếp cận Phượng Thanh Nhi, cầm huyền trọng xích trong tay, anh ấy liền lao về phía nữ nhân kia đập tới. Thế nhưng, trong khoảnh khắc ấy, những giải lụa khổng lồ phía xa lại bất chợt lao tới. Sau đó, nó liền hợp lại ầm ầm đánh lên người Tiêu Viêm. Tích tắc sau, nó đã đẩy bay cơ thể Tiêu Viêm xuống dưới mặt đất. Một vụ nổ ầm ầm bạo phát, khói bụi khuếch tán ra xung quanh. Nhìn cảnh tượng vừa rồi, toàn bộ nơi này bất chợt trở nên im ắng, những ánh mắt nghi hoặc cũng xuất hiện, tất cả đều hồi hộp theo dõi. Theo ánh mắt của họ nhìn xuống, từ trong khói bụi, thân ảnh Tiêu Viêm chậm rãi đi ra, sau đó mang theo ánh mắt lạnh lẽo, kinh khí trên người Tiêu Viêm ầm ầm bạo phát, Thiên Hỏa Tam Huyền biến bạo nộ, năng lượng kinh người liền thổi bay đất đá ra xa. Chỉ trong tích tắc, Tiêu Viêm đã lần thứ 2 lao về phía đối thủ. Thế nhưng, những sợi dây khổng lồ kia đã một lần nữa lao tới, ngăn Tiêu Viêm tới gần. Sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm mới hiểu ra vấn đề. Bởi vậy, 3 loại dị hỏa rất nhanh đã ngưng tụ lại trước ngực mình. Ngay khoảnh khắc 3 loại dị hỏa xuất hiện, 4 vị tôn giả sắc mặt nhanh chóng biến đổi, trong mắt xuất hiện vẻ khiếp sợ. Bất chợt, Phong tôn giả giật mình lẩm bẩm nói, cái lão gia hỏa kia, ngay cả phần quyết chẳng lẽ cũng truyền cho tiểu tử này rồi sao? Theo ánh mắt của ông nhìn ra xa, Tiêu Viêm lúc này cũng đã thành công ngưng tụ dị hỏa, một đóa hỏa liêm với 3 màu sặc sỡ xuất hiện. Sau đó rất nhanh, nó cũng liền lao về phía Phượng Thanh Nhi và công kích. Hỏa liên đi tới đâu, không gian cũng bị chấn động tới đó. Trên bầu trời, Phượng Thanh Nhi nhìn thấy đóa hỏa liên đang dữ dội lướt đến, sắc mặt cô ta trở nên nghiêm trọng, yêu hoàng chuông mạnh mẽ tung ra. Nhất thời, con hắc phượng hoàng lại một lần nữa gầm lên thét lớn, sau đó nó liền bao phủ Phượng Thanh Nhi lại bên trong, rồi hình thành một cái chuông che chắn trước người. Trong tích tắc, đóa hỏa liên dưới ánh mắt nhìn chăm chú của mọi người, nó giống như là một cái hạt cát lấy khí thế mạnh mẽ va chạm vào cái chuông lớn.
Chỉ một thoáng va chạm, tiếng chuông kêu như sấm rền vang lên, âm ba khổng lồ, vô cùng chân thật, cuồng mãnh từ trong chuông khuếch tán ra ngoài. Ngay tại thời khắc tam sắc hỏa liêm bạo phát thì phía trên lôi sơn cũng lâm vào hỗn loạn, nơi đây tựa như muốn nổ tung. Trên cao đài, 4 vị tôn giả sắc mặt nghiêm trọng chăm chú nhìn vào vị trí của Phượng Thanh Nhi. Ở nơi đó, sau khi kinh khí tan đi, chiếc chuông kia cũng từ từ hiện ra, bên ngoài tưởng chừng như không có chuyện gì. Thế nhưng ngay sau đó, nó lại đột nhiên xuất hiện những vết nứt rồi ầm ầm vỡ nát. Từ trong chiếc chuông kia, những dải lụa lại một lần nữa phóng ra. Đến đây Tiêu Viêm cười nhẹ, hỏa diễm bắn ra, anh ấy liền nhanh chóng phá tan dải lụa đang lao tới. Sau đó, thân hình như tia chớp lao lên, Tiêu Viêm một chưởng liền đập thẳng lên người Phượng Thanh Nhi, đánh bay cô ta xuống phía dưới. Tích tắc sau, Tiêu Viêm đã liền lao theo, nhìn cơ thể đang từ không trung rơi xuống kia, anh ấy liền một cước nhằm thẳng đầu đối thủ mà đá tới. Đúng vào lúc đó, Phượng Thanh Nhi cũng tỉnh táo lại, cô ta liền lấy tay đỡ lấy một cước từ tàn ảnh của Tiêu Viêm rồi lặng lẽ đứng dậy nói: "Bằng vào thân pháp Tam Thiên Lôi Huyễn thân sơ cấp cũng muốn lừa gạt ta sao?" Thế nhưng lời vừa dứt, thân ảnh Tiêu Viêm đã trực tiếp xuất hiện, thủ chảo bóp chặt vào cổ họng Phượng Thanh Nhi nói: "Ngươi thua rồi." Nghe thế, nữ nhân kia không phục, ngọn lửa đen quỷ dị một lần nữa đi ra. Thấy vậy, lưu ly liên tâm hỏa của Tiêu Viêm cũng xuất ra, anh ấy lạnh lùng nói: "Dừng tay, ngươi thực sự cho rằng ta không dám lấy mạng ngươi sao?" Nghe vậy, hỏa diễm màu đen kia cũng từ từ thu lại. Thế nhưng, đúng vào lúc ấy, từ trong nạp giới của Tiêu Viêm, chiếc bình ngọc đựng máu của Thiên Yêu Hoàng lại bất chợt đi ra. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình liền thu nó lại. Tuy vậy, Phượng Thanh Nhi đã cảm ứng được đó là huyết tinh của tộc mình. Ngay lập tức, cô ta nhìn Tiêu Viêm gấp gáp nói: "Cái đồ vật lúc nãy ngươi giấu là gì? Giao ra đây." Thấy vậy, 4 vị tôn giả cũng bất ngờ. Ngay lập tức, cả 4 người liền lao tới, chắn trước người Tiêu Viêm. Phong tôn giả quát: "Tỉ thí thắng thua là chuyện thường tình, đừng tưởng ngươi là tộc nhân của Thiên Yêu Hoàng thì làm gì cũng được. Việc này không phải là do ta gây sự, rõ ràng ta cảm giác được thứ vừa rồi chính là máu của tộc Thiên Yêu Hoàng chúng ta." "Ta cũng không biết ngươi đang nói cái gì. Ngươi đang nói là ta vu oan cho ngươi sao? Muốn gán tội cho người khác, sợ gì không có lý do. Vậy ngươi có dám để cho ta tìm kiếm nạp giới của ngươi không? Chỉ dựa vào lời nói của ngươi mà muốn tìm kiếm nạp giới của người khác sao? Không kiểm tra nạp giới cũng được, vậy để ta thi triển thuật điều tra trong tộc, dò xét có được không? Nếu như không có kết quả, ta sẽ xin lỗi hắn." "Được, vậy cứ dùng cái thuật điều tra kia của ngươi đi." Nghe vậy, Phượng Thanh Nhi bàn tay biến đổi, thủ ấn trên tay cô ta khẽ động. Rất nhanh, bí pháp của tộc Thiên Yêu Hoàng đã bao trùm lấy Tiêu Viêm. Thế nhưng sau một hồi, Phượng Thanh Nhi vẫn không phát hiện ra điều gì. Lúc này, cô ta lắp bắp nói: "Người đã đem cổ hoàng huyết tinh giấu đi đâu rồi?" "Phượng Thanh Nhi, người còn muốn làm can sao? Nếu còn lằng nhằng, đừng trách ta không nể mặt Thiên Yêu Hoàng tộc." Thanh Nhi dừng lại, chuyện hôm nay có lẽ cũng chỉ là hiểu lầm. Phượng tiểu thư tựa hồ là quên cái gì sao? Nghe Tiêu Viêm nói vậy, Phượng Thanh Nhi hai tay nắm chặt, sau đó hậm hực nói: "Ta xin lỗi." Nghe vậy, Phong tôn giả nhìn Lôi tôn giả nói: "Chuyện này tạm dừng ở đây, ta còn có việc phải đi trước, cáo từ." Dứt lời, Phong tôn giả liền dẫn Tiêu Viêm và Mộ Thanh Loan cùng Lâm Diễn rời đi. Đến đây thì hết tập 104 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.